Lãnh Huyết nhưng không lạnh lùng. Thân phận chàng thế nào? Chàng luôn tự hỏi. Chàng chỉ biết được Gia Lượng tiên sinh nhặt chàng trong một hang sói, mang về nuôi và đặt tên Lãnh Băng Khí. Người đời gọi chàng là Lãnh Huyết. Trong lúc Truy Mệnh đang phải đối đầu với 3 trong số 13 sát thủ, Vô Tình và Lãnh Huyết đến ứng cứu. Tam sư huynh quá tự cao nên tự thân chuốc lấy nguy hiểm. Đúng là đệ ấy có tính tự phụ, nhưng cũng biết phòng bị bằng cách để lại ám hiệu. Như thế cũng thông cảm được. Đành là vậy, nhưng đệ thấy lo. Cứu người như cứu hỏa. Đệ cứ đi trước, nhưng hãy nhớ bình tĩnh luôn là điều quan trọng nhất. Đa tạ đại sư huynh. Vô Tình để Lãnh Huyết đi trước vì chàng biết rằng Lãnh Huyết quá nhiệt tình, nôn nóng không kiềm được. Đặc biệt đây lại là một huynh đệ. Sự nhiệt tình giúp đỡ đó nếu không xoa dịu sẽ là người ta phát điên. Vô Tình không muốn để Lãnh Huyết phải khó chịu. Xem ra Vô Tình cũng không phải vô tình. Tại sao cậu ấy rất nhiệt tình mà người ta lại gọi là Lãnh Huyết như vậy? Xúc cảm này là do sự nghịch lý. Vô Tình chợt nhớ lại những trận đấu ác liệt. Tứ đại danh bổ liên thủ đánh một trận ác liệt với Yên Ổ Thật Bát Tà. Diệt được 17 tên nhưng 4 người cũng kiệt sức. Nhưng vẫn còn một tên Tả Vương võ công cái thế. Mai Thiên Lưu Tinh Vũ. Tả Vương ra tay diệt trừ tứ đại danh bổ. Lãnh Huyết dùng thân mình hứng lấy các lưu tinh. Toàn thân tràn đầy lưu tinh. Thằng điên này sao lại? Vô Tình bất ngờ rút 2 cây phi tiêu phóng chết Tả Vương. Vô Tình cảm nhận được sự ấm áp từ những giọt máu của Lãnh Huyết trên người mình. Máu của Lãnh Huyết rất là ấm áp. Nó bắn khắp người những người huynh đệ của anh. Vô Tình và Lãnh Huyết đi như bay đến ứng cứu. Không biết Truy Mệnh có cầm cự nổi không? Truy Mệnh thương tích đầy mình mà đấu với 3 cao thủ thật là bất lợi. Trận này thật sự là nảy lửa đây. Lại thủ thư sinh Võ Thắng Đông, Thiết Tản Tú Tài Trương Hư Ngạo. Diêm La Tả này rất lợi hại. Có ai thoát chết? Hắc Sát Đại Ấn thủ Quan lão gia tử. Tiếng ác của hắn vang tận đến Sơn Đông. Võ công của hắn có thể làm ngọc nát vàng tan. Hôm nay là ngày cuối cùng trong đời ngươi đấy. Truy Mệnh, nếu biết trước ngươi sẽ đi cầu viện, thì ta đã cho ngươi chầu trời từ lâu rồi. Không hổ danh là tứ đại danh bổ. Chịu một đòn của ta mà còn nói được. Nhưng không còn nhiều cơ hội đâu. Nói phải. Ta tự tìm khổ. Đâu dám trông mong người cứu giúp. Ta sẽ tự cứu lấy bản thân ta. Dứt lời Truy Mệnh phóng ra ngoài thoát thân. Cùng lúc đó đạp đổ căn nhà cản trở 3 tên kia. Anh hùng phải biết lượng sức mình không nên liều. Tạm thời lánh nạn. Nửa ngày nữa là bình phục, khi đó ta sẽ cho chúng bay biết tay. Tại sao Võ Thắng Đông gọi được 2 tên đó? Chúng có quan hệ gì? Tránh đòn không khó, chẳng qua Truy Mệnh nhất thời lơ đễnh. 3 tên kia dễ dàng thoát ra và tiếp tục truy đuổi. Thằng nhóc kia chỉ còn một nơi ngươi có thể đi đến, đó là địa phủ. Một tiếng hây vang lên, sau đó là chiêu Truy Mệnh thập tam thoái. Trong 3 người kẻ yếu nhất là Võ Thắng Đông là bị trúng chiêu. 2 người còn lại đều cản được thế tới. Rồi Quan lão gia tử tung chưởng đánh trả. Quan lão gia tử tung chưởng, thương thế của Truy Mệnh càng nặng hơn. Dừng tay, ta chịu thua. Ta có 2 điều thỉnh cầu. Chăn chối điều gì cứ nói. Chỉ mong kiếp sau có thể thưởng thức mỹ tửu như thế này. Cho uống thêm tí rượu để phòng khi phát nghiền trên đường đến âm phủ. Điều thứ 2 là gì? Xin giải thích một mối rắc rối trong lòng của ta. Nói đi. Tiểu tử này nổi tiếng xảo trá, hãy mau xử hắn đi thôi. Im đi, ta đã hứa với hắn ta phải thực hiện. Xem ra Võ Thắng Đông có vẻ e sợ Quan lão gia tử. Điều đó không qua mắt được Truy Mệnh. Chàng chợt nảy ra một kế. Lão gia tử, sao ông lại cam tâm nghe lời một kẻ thấp kém hơn ông để đối phó với tôi? Chưa kịp trả lời lão gia tử đã ngã lăn ra. Võ Thắng Đông sao lại hại ta? Thủ lĩnh biết được sẽ không tha cho ngươi đâu. Đúng như ta nghĩ. Bọn chúng cùng nhóm với 13 sát thủ. Võ Thắng Đông gọi viện binh chi viện, nhưng Truy Mệnh nhận ra điểm khác thường giữa chúng nên nói khích. Câu nói đó có tác dụng không ngờ đến. Vì sợ thủ lĩnh nên ta mới giết các ngươi trước. Ai bảo các ngươi không nghe lời ta?
Ta hiểu rồi. Không phải Truy Mệnh giết là chính ngươi đã giết Võ Thắng Tây. Tại sao? Vì Ngũ Tam Pháp nằm trong tay hắn. Ta đã bị các ngươi chèn ép bao năm nay. Để hơn được các ngươi ta phải giết sư đệ ta. Nhưng không thể để thủ lĩnh biết nên ta đành phải tiên hạ thủ vi cường. Võ Công độc bất trượng phu. Ta phục ngươi thật. Truy Mệnh cuối cùng ngươi cũng chết dưới tay ta. Đó là ý trời ha ha. Đà ngươi phải hỏi một người trước khi muốn giết ta đó. Ai? Là ta. Lão gia xin hãy tha mạng. Bất nhân bất nghĩa như ngươi không thể tha. Bị nhiều vết thương mà ông vẫn mạnh mẽ. Giờ ta hiểu được tại sao ông danh chấn Sơn Đông rồi. Sao người không trốn đi? Thương tích của tôi và ông ngang nhau, sao tôi phải chạy? Vả lại tôi chính còn ông là tà. Xem ra ngươi muốn bắt sống ta để điều tra thủ lĩnh. Nhưng với đôi chân đó thì sao mà làm được? Trách nhiệm phải làm cho được. Có chi khi thế nên giang hồ mới đặt cho người biệt danh đó. Hắc sắc đại thủ ấn. Vậy để xem ai đến âm phủ trước. Ta chỉ sợ không có rượu uống, không có nợ đời. Bởi vậy nên ta phải bắt cho bằng được ông. Xuất chiêu đi. Lãnh Huyết nhanh chóng đến Tây Thành các Truy Mệnh không xa. Lãnh Huyết dừng lại. Chàng cúi xuống vì đánh hơi được phía trước có mùi sát khí. Điều làm Lãnh Huyết dừng chân là một bóng người đang mài dao trên núi. Sao bằng hữu lại ngồi đây? Ta ngồi đây mài nó cho đến khi cắt cổ họng ngươi cho ngọt. Sao lại là ta? Vì ta muốn biết máu ngươi nóng hay lạnh. Điều đó có liên quan gì đến ngươi? Vì hiếu kỳ ta là nhất đao máu lạnh. Muốn xem máu người có lạnh như là máu của ta hay không? Nhất đao thiên lý mạc tam cấp. Đúng, ta muốn xem máu của ngươi. Nghe nói tay loạn đao của hắn nhanh như chớp. Lấy đầu kẻ địch như trở bàn tay. Tam cấp lại đi làm sát thủ thật là đáng tiếc. Mạc tam cấp không trả lời tỏ vẻ hổ thẹn. Danh tiếng như các hạ đây sao lại đi làm tay sai cho người khác? Nếu người đỡ nổi một đao của ta sẽ trả lời câu hỏi đó của ngươi. Bằng không thì... Thế thì chuẩn bị trả lời đi. Chú ý đi. Đường đao như tia chớp. Nhanh như Lãnh Huyết cũng phải đứng bất động. Đao đã đi qua mà kiếm vẫn còn ở trong vỏ. Ngàn dặm có thể diệt địch. Lãnh Huyết làm sao có thể thoát chết đây? Ngoại thành. Nghĩa trang vào ban đêm nặng mùi tử khí. Trên một phần mộ có một bóng đen. Mờ mờ ảo ảo không rõ là người hay là ma. Đã đến rồi đấy à? Lão đại đã có lời mời gọi, ai dám không đến. Tập trung về đêm khuya. Chắc là vì 4 thằng nhóc đó. Võ công cao cường, đệ tử toàn ác tâm. Giết người cướp của thế lực cực thịnh. Hắc đạo bạch đạo phải kiêng nể. Âu Dương Tuyệt, Lãnh đạo đầu và Mạc tam cấp đông. Chúng ta mỗi người mỗi việc. Có việc riêng cũng không phải chuyện lạ. Độc Cô Uy, mặt lạnh, tâm ác danh chấn cả Sơn Tây. Chưa từng tha mạng cho một ai. Nói có lý. Ngay cả ca còn phải nể Lãnh Huyết và Vô Tình. Huống hồ gì hai tên đó. Rốt cuộc lão đại muốn dặn dò điều gì? Võ thắng đông, thành ít bại nhiều. Nên nhờ các ngươi khử tứ đại danh bổ. Đó là chuyện nhỏ. Đừng để ảnh hưởng đến mục tiêu lớn của chúng ta. Nếu không công lao bao nhiêu năm nay của chúng ta, coi như là muối bỏ biển. 4 tên đó đáng chết thật. Nhưng có từ từ chọn cho chúng cái chết thích hợp. Thế nào là những cái chết thích hợp? Câu nói ẩn chứa điều gì? Thủ lĩnh của 13 sát thủ này lai lịch ra sao? Mỗi người trong tứ đại danh bổ đều gặp mối nguy riêng. Cuộc chiến giữa Truy Mệnh và Quan lão gia tử. Hai bên ra chiêu khắc chế nhau liên tục. Giáp cổ tay của lão gia tử bị chấn lực làm vỡ nát. Cả hai đang trọng thương nhưng đều quyết đấu. Truy Mệnh trúng chiêu liền phun máu làm lão gia tử phân tâm. Rồi tung chiêu Truy Mệnh thoái. Truy Mệnh đánh văng lão gia tử. Trúng một chiêu trả lại một chiêu. Tiền bối bị trọng thương cộng thêm tuổi cao rất bất lợi. Vãn bối lợi đến 7 phần đấy. Lão phu tự hiểu bản thân mình. Người khó có cơ hội có thể thắng được ta. Nếu ta chết ta sẽ chết chung với người. Tiền bối nhất định không chịu khuất phục à? Không ai thoát được cái chết. Nhưng phải chết sao cho đáng. Nếu tiền bối chịu nói ra tên cầm đầu,
Vãn bối sẽ không truy cứu nữa. Ân trọng như núi. Giờ tao có chết cũng không bán đứng ông ta. Tiền bối chịu hy sinh danh tiếng và thân mình chỉ để trả ơn thôi sao? Người nên bỏ ý định bắt sống ta đi. Truy Mệnh tỏ vẻ kính trọng quan lão gia tử. Trong giang hồ hiểm ác, mà còn có người chẳng ân nghĩa như vậy thật là hiếm thấy. Tiếc là, Truy Mệnh không thể lay truyền được lòng kiên định của quan lão gia tử. Trắng cả luôn ở hai thái cực. Vãn bối quyết tâm, dù chết cũng phải bắt cho bằng được ngài. Lên đi, người không dễ đạt được ý muốn đâu. Không thỏa hiệp được thì phải đánh. Tình thế của Lãnh Huyết cũng rất cam go. Luồng gió đi qua, cổ họng Lãnh Huyết vẫn còn. Sao thế? Sao ngươi biết ta sẽ không ra tay? Trực giác thôi. Ta nghĩ không dễ gặp đối thủ xứng tầm. Lãng phí một đường đao. Đây không phải là bản tính thường thấy của Mạc Tam Cấp. Không phải là bạn không phải thù. Mạc Tam Cấp muốn nói rằng, khó khăn lắm mới tìm được một đối thủ để chơi đùa. Nói tiếp đi, ta đang nghe đây. Ý Lãnh Huyết là muốn nghe tại sao mà Tam Cấp làm sát thủ. Ta không mà tiền bạc, chỉ muốn có được danh hiệu khoái đao. Người cam tâm làm đồ tể, chỉ vì muốn học được tuyệt kỹ đó sao? Học thêm nhiều cũng chưa chắc giỏi hơn. Biết khắc phục nhược điểm, phát huy sở trường đó mới là đạo võ học. Chỉ có lão đại mới giúp được ta. Chỉ tiếc. Tiếc điều gì? Người không đỡ đường đao của ta là do trực giác ư? Đúng thế, và còn nhờ vào may mắn nữa. Lãnh Huyết khiêm tốn nói vậy thôi. Thật ra ánh mắt của chàng cũng bén như đao. Thoáng nhìn, chàng không thấy sát khí nên mới thu kiếm lại. Đối với ta sư phụ trên như cha, nên cả đời này ta chỉ có một người sư phụ mà thôi. Ha ha, quả là một đối thủ xứng tầm. Nói rồi Mạc Tam Cấp cầm đao phóng lên không trung. Lãnh Huyết cũng tuốt kiếm ra khỏi vỏ. Nghĩ đến cảm giác hạ được ngươi, làm cho ta thấy thật sảng khoái. Tứ thập cửu lộ vô danh kiếm. Kiếm của Lãnh Huyết sử ra, cản thế tới của Mạc Tam Cấp. Đao pháp của Mạc Tam Cấp giống như vô số oan hồn, xé tan đường kiếm Lãnh Huyết. Quỷ ảnh trùng trùng, Lãnh Huyết tung người né tránh, rồi liên tiếp phát chiêu. Khoái ý nhất kiếm, phong mang vạn đồ, ngân tuyệt bất xảo, sát cuồng bạo phong. Đao kiếm chạm nhau, hai người văng ra bất phân cao thấp. Lãnh Huyết lập tức tung đòn tiếp theo. Tiếng phí cuồn cuộn tung đất xé cát. Đao kiếm va vào đá, nhưng vẫn còn đủ sức chém người ra nhiều mảnh. Quỷ khóc tà hiệu. Mạc Tam Cấp xoay sang trái, dùng hết lực truyền từ phòng thủ sang tấn công. Đao kiếm phóng lực cực mạnh ra tứ phía. Khí lực mạnh làm đá nổ tung. Cả hai đều muốn tận dụng thời cơ để chiếm tiên cơ. Nghe nói kiếm pháp có tổng cộng 48 đường. Người mới sử dụng có 42. Người muốn giấu nghề, hay là ngươi chưa luyện thành? Mạc Tam Cấp vừa nói vừa dùng toàn lực tấn công. Tam quỷ phệ hồn. 3 đường đao hợp lại làm gãy kiếm. Nhưng không hẳn là Lãnh Huyết thua. Người hiểu sai rồi. Nãy giờ ta chưa dùng bấy nhiêu chiêu còn lại, là vì nó chỉ phát huy công lực với kiếm ngắn thôi. Hay lắm, ta chịu thua, kiếm pháp của ngươi thật tuyệt. Nể người. Nên trước khi chết ta cho ngươi biết một điều mà ta có biết, đó là có một tên nữa cũng được lão đại truyền đao pháp. Nhưng hắn lại cao hơn ta một bậc. Nếu muốn thưởng thức cao chiêu của hắn, thì sắp rồi đó. Mạc Tam Cấp làm mất thời gian của ta quá. Hy vọng Tam ca không gặp nguy. Sư huynh chưa đến chắc cũng gặp nạn. Nạp Tam Cấp lợi hại như thế, tên cầm đầu còn cao siêu hơn nhiều. Đệ nhất đang là kẻ nào? Mục đích của chúng là gì? Lãnh Huyết đã tới quán rượu nơi Truy Mệnh giao đấu. Hả, đây là bình rượu của Tam ca. Trước mắt Lãnh Huyết là một cảnh tượng hãi hùng. Lãnh Huyết la lớn: Tam sư huynh, không rõ Truy Mệnh thế nào, còn mối nguy nào đang chờ Vô Tình. Mũi tên phóng tới như mưa. Vô Tình ấn lão ý vạn tỏa, ám khí bay ra khắc chế các mũi tên. Vô Tình liếc mắt thu hình tất cả các đối thủ. ỷ vân tỏa, khuếch tán ám tuyệt, hỏa phụng giáng thế.
Xe lăn của vô tình bay lên cao, phóng ám khí vào trong rừng trúc tiêu diệt đám phục kích. Đây là lần thứ 3 mình bị phục kích. Rõ ràng là có kẻ muốn ngăn ta ứng cứu truy mệnh. Nhưng xem ra chúng không phải là một trong số 13 sát thủ. Nếu không đã không dễ đối phó đến thế. 13 sát thủ như môi với răng. Nhưng cũng không hoàn toàn đoàn kết. Nếu tam đệ biết lợi dụng điểm này gây rối chúng thì có lợi cho ta. Nhiều năm lăn lộn làm cho vô tình điềm tĩnh và tỉ mỉ. Một tí manh mối cũng suy ra việc. Không hổ danh đứng đầu tứ đại danh bổ. Nhưng cái sự đời rất phức tạp. Không dễ thắng lợi mãi. Vô tình cũng không ngoại lệ. Đột nhiên một vật phóng đến. Vô tình chỉ kịp né qua. Nhưng vô tình phát hiện cái gì đó trên tay. Tại sao lại là cái này? Không lẽ trong số 13 sát thủ? Không thể nào. To be continued.